chó mèo của mình. Nhưng có thể bạn đang vô tình làm tổn hại đến sức khỏe của tụi nó mà không hề biết. Có những thói quen trông thì rất bình thường, nhưng với thú cưng đó lại là những sai lầm. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về 7 sai lầm khi nuôi chó, mèo mà rất nhiều người trong chúng ta mắc phải để tránh làm hại tụi nhỏ chỉ vì thiếu hiểu biết. Chào mừng bạn đến với kênh Thú Cưng và Bạn Bè Hoang Dã, nơi những người bạn lông lá kể chuyện. Nếu bạn cũng là người có tình yêu mạnh mẽ đối với thú cưng, hãy bấm like và đăng ký kênh để cùng tìm hiểu về những thông tin cần biết để cùng nhau nuôi những chú thú cưng của mình cho tốt nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu đi vào nội dung chính của chủ đề ngày hôm nay nhé. Số 1. Sai lầm đầu tiên cũng là sai lầm cực kỳ phổ biến mà dường như là ai trong chúng ta cũng mắc phải. Đó là cho chó mèo ăn cơm trộn với thức ăn dư của con người. Rất nhiều người nghĩ rằng mình ăn được thì nó cũng ăn được. Nhưng thực tế là hệ tiêu hóa của chó mèo khác với con người nhiều lắm. Thường là thức ăn của chúng ta thường có quá nhiều muối, dầu mỡ, gia vị mặn. Mà động vật thì thường không cần cảm nhận độ ngon của gia vị mới chịu ăn như là con người chúng ta. Nó chỉ ngửi mùi là ăn hay không thôi. Ăn lâu dài có thể khiến chúng bị béo phì, bệnh gan, thận, tụy và nhiều vấn đề nghiêm trọng khác. Với lại trong đồ ăn của con người thường có lẫn xương, đặc biệt như xương cá, xương gà vân vân. Có những loại xương cá rất sắc nhọn hoặc là rất dễ bị gãy vụn. Những mảnh xương này có thể làm sưng miệng, mắc ở cổ hoặc đâm thủng ruột vật nuôi. Vì con người chúng ta khi ăn thức ăn có lẫn xương còn biết lừa ra để bỏ, còn chúng thì em sơi tất. Nghe thì đáng sợ lắm phải không? Nhưng mà lại là chuyện xảy ra khá thường xuyên đối với chúng. Vì vậy, nếu muốn cho thú cưng ăn chung thức ăn với chúng ta, mình hãy lấy một phần thịt hoặc cá đã nấu chín xay nhuyễn rồi trộn đều với cơm trắng, tùy theo khẩu phần ăn của mỗi con nha, tránh lãng phí. Hoặc là muốn thuận tiện hơn thì nên sử dụng hạt thức ăn dành cho chó mèo như thế này, rất tiện lợi và an toàn, lại dễ bảo quản và dùng được lâu. Các bạn đang chọn loại thức ăn nào cho thú cưng của mình? Hãy để lại comment bên dưới video để chúng ta cùng đến với sai lầm thứ 2. La mắng, đánh đập thú cưng. Sai lầm thứ 2 là la mắng hay đánh đập thú cưng khi chúng làm sai. Nhiều người phản ứng theo cảm xúc và quên rằng chúng cũng có cảm giác và luôn mong được yêu thương, thấu hiểu. Đi vệ sinh bậy, cắn rép, cào sofa thủa ồn đều là phản xạ tự nhiên, chứ không phải cố ý chọc giận bạn. Chúng chỉ đang giao tiếp theo bản năng và học cách thích nghi với ngôi nhà mới. Đánh mắng chỉ khiến chúng sợ hãi, lo âu, mất niềm tin vào bạn và làm mối quan hệ ngày càng xấu đi. Thay vì trừng phạt, hãy dạy từ từ, kiên trì lặp lại, thưởng khi chúng làm đúng và hạn chế cho tiếp cận đồ dễ hư hỏng. Yêu thú cưng là kiên nhẫn và nhẹ nhàng, là cho chúng cảm giác an toàn để trưởng thành. Đó mới là cách xây dựng một sự gắn kết bền lâu và trọn vẹn. Chúng ta cùng đến với sai lầm thứ 3, tắm cho thú cưng quá nhiều hoặc tắm không đúng cách. Nhiều người nghĩ rằng tắm càng nhiều thì càng sạch, nhưng đối với thứ cưng vật nuôi, nếu tắm quá thường xuyên, đặc biệt là dùng xà phòng của người, sẽ làm mất lớp dầu tự nhiên trên da. Điều này có thể khiến da chúng bị khô, bong tróc hoặc dễ bị kích ứng, nấm mốc, viêm da. Theo các nhà chuyên môn nghiên cứu, thì đối với các vật nuôi thú cưng khỏe mạnh thì chỉ nên tắm 3 tuần một lần đối với chó. Còn đối với mèo thì cũng khoảng như vậy thôi. Tuy nhiên cũng tùy vào thú cưng lông ngắn hay lông dài thì cộng hoặc trừ đi 1 tuần là chuẩn. Còn đối với những con khác như là khủng long hay là sư tử Hà Đông thì xin lỗi các bạn, mình chưa tìm hiểu. Tùy theo môi trường sống và giống loài mà tần suất tắm có thể khác nhau. Nhưng đặc biệt có một loài không nên tắm luôn nhé các bạn. Tắm chỉ thêm hại cho tụi nó thôi. Các bạn biết đó là loài gì không? Hãy comment cho mình biết với nhé. Nhìn chung là tụi mình nên tắm cho thú cưng của mình đúng định kỳ, do bác sĩ thú y hoặc chuyên gia về thú cưng khuyến cáo. Và hãy nhớ dùng sữa tắm chuyên dụng dành cho chó mèo. Tắm vừa phải và luôn sấy cho khô lông tụi nó sau khi tắm xong nha các bạn. Không biết ở đây có bạn nào đã từng tắm cho thú cưng của mình chưa? Đặc biệt là tắm cho con sư tử Hà Đông á.
Nếu bạn nào đã từng tắm rồi thì hãy để lại comment, tụi mình cùng thảo luận. Chúng ta cùng đến với sai lầm thứ tư, nuôi theo cảm tính. Một trong những sai lầm rất lớn khi nuôi chó mèo là thấy dễ thương quá rồi vội vàng nhận nuôi, mà không dành thời gian tìm hiểu kỹ về giống loài trước đó. Mỗi giống đều có đặc điểm hoàn toàn khác nhau, từ tính cách, mức độ năng động, nhu cầu vận động hàng ngày, chế độ ăn uống, cách chăm sóc lông, cho đến những vấn đề sức khỏe tiềm ẩn. Có giống cần chạy nhảy rất nhiều để giải phóng năng lượng. Có giống phải được chải lông thường xuyên để tránh rối và viêm da. Và cũng có những giống dễ mắc các bệnh bẩm sinh cần theo dõi lâu dài. Khi không hiểu trước những điều này, bạn sẽ rất dễ rơi vào tình trạng không đáp ứng được nhu cầu của thú cưng, dẫn đến cả chủ lẫn các bé đều căng thẳng, mệt mỏi. Thậm chí, có người còn bỏ rơi thú cưng chỉ vì cảm giác nuôi không nổi. Một điều cực kỳ đáng buồn. Vì vậy, trước khi quyết định nuôi một bé, hãy tìm hiểu kỹ về giống, đặc điểm sinh học, chi phí chăm sóc, thời gian bạn có thể dành cho chúng mỗi ngày, và cả khả năng kiên nhẫn của chính mình. Nuôi chó mèo không chỉ là chuyện thích thì nuôi, mà là một hành trình dài lâu. Một trách nhiệm yêu thương cần được chuẩn bị thật cẩn thận. Sai lầm cuối video hôm nay là sai lầm nghiêm trọng nhất, có thể ảnh hưởng đến tình thân chòm xóm, thậm chí phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Đó là để chó mèo tự do chạy ngoài đường mà không dây dắt, không kiểm soát. Một số người nghĩ rằng thả cho nó chạy chơi là tự do, không gò bó. Nhưng ngoài đường có rất nhiều nguy hiểm. Xe cộ đông đúc, chó khác tấn công. Người sợ chó có thể đánh đuổi, hoặc chính chó của bạn tấn công làm người khác bị thương. Tốt nhất khi dắt chó ra ngoài, hãy dùng dây dắt có dụng cụ khớp mỏ chuyên dụng, và phải huấn luyện cho chúng những câu lệnh cơ bản như là lại đây, dừng lại, cho đến khi thấy nó thành thục thì mới dắt ra ngoài chơi. Mình có biết những trường hợp xảy ra tai nạn thương tâm do thú cưng của người này gây ra cho người khác. Chẳng hạn như là trường hợp người ta đang chạy xe ngoài đường, chó trong nhà mình chạy ra đuổi theo. Ở đây chưa nói tới trường hợp chó có cắn hay không nhé. Chỉ tính trường hợp có người thấy chó dí là sợ xanh mặt, không cần biết chó có cắn hay không. Với lại phụ nữ và trẻ em, học sinh, vừa sợ vừa tay lái yếu, tránh né, mất bình tĩnh, dễ xảy ra tai nạn, va vẹt với người khác và những xe đang chạy khác. Nếu lỡ xảy ra tai nạn nghiêm trọng, mình phải chịu liên đới trách nhiệm trước pháp luật thì không hay chút nào đâu nha các bạn. Cho nên tự do là tốt, nhưng tự do phải trong khuôn khổ của pháp luật, phải duy trì trật tự xã hội, cũng như giữ an toàn cho bản thân mình và người khác nữa nhé. Trong 5 sai lầm khi nuôi thú cưng, mọi người hay mắc sai lầm nào? Hãy để lại comment để chúng ta cùng thảo luận. Cảm ơn mọi người đã xem hết video, hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ mình ra tiếp video mới nhé.